dòng đường nào tìm về tìm em có quá. Ngập ngừng thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình nên. Mình đến với nhau đi cùng tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu cho mình cô dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt giờ thương mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 ta ôm đắm trước. Đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi gì không có đàn lo chi. Thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Hai ba vô đi
trên xe bông nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vui cùng nhau hát ca. Đủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trong cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thấy buổi sáng giờ đặt đến rồi sống luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời không có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc đến ta chẳng đời. Chỉ một nhà vui lắm em ơi, một tích nèo tranh có rất nhiều em ơi. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời không có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc đến ta chẳng đời. Chỉ một nhà vui lắm em ơi, một tích nèo tranh có rất nhiều em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
anh cho em hơi sức sống trong đời em đã từng thiếu một tiếng sét hạnh phúc trong tuổi yêu. Đêm nay em xin biếu hết thôi phần lòng em cho người yêu và cho luôn trái tim này. À ha, đêm nay em muốn quen một nụ hôn trước tiên. À nụ hôn. À ha, đêm nay em biết em phải là em xinh em tươi nhất ôi nơi trần gian cho em khiêu vũ trong cuộc đời. Xin em tươi em vui nhất nơi đây. Em xin em khiêu vũ trong cuộc đời kia.
xuân em ơi lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng, mà sao giờ đây em tươi quá chừng gì ta. Em như hoa hậu anh thưa mấy cầu để đón em, đi trên lưng trâu giá nâu ở trên bờ đê nè. Về nhà mà sống đời mình sống có chi mà cười chê. Chuyện gì mà khó quá đã có anh rồi. Bắn con kiến ở trên lầu cao mang trầu đưa lối. Đi lên nhảy à, kết dòng nhạc hương quê và bắt DJ lên cho nó nảy. Anh ấy cũng bảo tụi này phô thê, đứng đằng xa mà sao lòng kích địch, chắc có lẽ là mê. Mà nếu thích anh là điều em chắc nịch, thì mình còn gì đâu mà chê. Một cù lao xanh chia con nước trôi mình mang hai dòng. Lỡ khoái anh thì nói một tiếng chứ có gì đâu mà lo. Anh thương em mưa nắng dài dầu, mà thương em cực quá nên anh gói đầu sang thương. Em như hoa hậu anh thưa mấy cầu để đón em, đi trên lưng trâu giá nâu ở trên bờ đê nè. Về nhà mà sống đời mình sống có chi mà cười chê. Chuyện gì mà khó quá đã có anh rồi. Bắn con kiến ở trên lầu cao mang trầu đưa lối. Hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao. Có bao nhiêu tiền nông anh mang về em hết. Chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi mãi gần nhau. Cầu mong là một đời này ta sẽ có em bên cạnh anh là trên thế gian này không còn đau buồn. Và dù giàu sang nhà lầu này hay mai lá, thưa trưởng tập quý tộc, sau khi hai bên gia đình bàn bạc trước một bước để kết cái tình nghĩa thông gia với nhau, hôm nay chúng ta làm cho trưởng tập quý tộc bên họ nhà ta xin kính rót hai cung rượu này trong hai phần bụng có hai cung rượu này, xin kính trình trưởng tập quý tộc cho xin phép một cái lời chào ra cái lễ thông gia. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới, ngày làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Yêu là cưới, trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lánh, chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng, yêu đậm sâu, không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu, tính toán trong đầu, nhật nguyệt đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn, không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm. Cái này là không nổi.
khi đi ra cái lễ thì các mong cầu ở đây cũng không có đắp, thì nhập gia thì tục có gì sau khi đi ra cái lễ có gì sơ sót hết những gì làm gì hết anh có ai về anh niệm đúng không anh niệm có lệ em làm nghề người ta khóc lóc làm đâu làm đâu không làm gì đâu qua một thời gian hai đứa cháu nó tìm hiểu được sự đồng ý của hai bên gia đình để kết tình nghĩa thông gia với nhau. Sau khi hai bên gia đình chấp nhận kết tình nghĩa thông gia với nhau, hai bên gia đình có bàn bạc rất thuận phước. Hôm nay tôi là cậu của ông nghệ xin thay lời trưởng tổng của chồng bên họ nhà trai xin kính trình cái lễ hôm nay là cái lễ kinh thân gồm các phẩm vật như sau. Trước hết là cặp rượu lễ, sau đó là con đèn đi kèm với cái lễ hôm nay gồm có 6 mâm đồ, trong đó là thứ nhất là mâm đầu cao, thứ hai là mâm trà rượu, thứ ba là mâm nếp, thứ tư là quả bánh kem, thứ năm là lá cây, thứ sáu là quả bánh. Trước để kiếm chủ quyền hộ, sau đó hai họ dùng nước. Về phần nghi lễ, trong buổi lễ hôm nay họ nhà trai có được 20 triệu thầy gọi là tiền trả nước để công bằng. Hôm nay về phần nữ trang thì trước hết thì bên họ nhà trai có một con bông, sau đó một cặp vòng và một đôi bông, một vòng dây chuyền và một cặp nhẫn cưới. Kính thưa trưởng tộc quý tộc bên họ nhà gái, trong lúc trình lễ có điều chi sơ sót, kính mong trưởng tộc quý tộc bên họ nhà gái thông cảm cho. Phần trình lễ của trưởng tộc quý tộc bên họ nhà trai xin đến đây là hết. Nếu không có gì thì vào lúc này giao lại cho trưởng tộc quý tộc bên họ nhà trai xin hết. Rồi chú Vân chung rượu đi, mời ai lớn đại diện nhận cái lễ đi chứ. Tiền chiếc tay cho họ nhà gái. Thứ hai
ai nữa là cặp trụ đôi đen quả thì tính trình cho trước là nhà gái và nhà trai để cầu chúc cho hai trẻ được trăm năm hạnh phúc xin tính trình. Trước hết là ông Tám là cậu ruột của anh Thôi chủ nhà. Sẽ là vợ chồng, tương lai mình sẽ có đứa con thơ ngoan nghiền. Từ nay anh hứa cày bừa dành dùm để lo hạnh phúc ta sau này. Hôm nay đám cưới của đôi mình rộn ràng vui ghê nè. Hai bên họ hàng đến chúc phúc cho mình thành đôi. Bà con lo sống đến mừng cho ngày vui của chúng ta, dàn nhạc mà lên hát mừng cho ngày vui. Em ơi tên xuân này ngắn ngủi không chờ được nữa, anh ế cũng lâu rồi. Ra duyên mượn tình thông gia để lo hạnh phúc sau này của hai ta. Yêu em vì cái tên em ngoan hiền, bà con lối xóm nó được mình hợp ghê. Vì mình thương nhau tính đến chuyện mai sau, chào cầu anh đón đưa mình về bên nhau. Hôm nay đám cưới của đôi mình rộn ràng vui vẻ nè. Hai bên họ hàng đến chúc phúc cho mình thành đôi. Bà con lo sống đến mừng cho ngày vui của chúng ta, dàn nhạc mà lên hát mừng cho ngày vui của đôi mình. Một hai ba vô chúc mừng cho chàng rể ngoan, một hai ba vô chúc mừng cho cô dâu ngoan hiền. Hai bên nhà ta kết tình thống gia, anh nhà em từ nay sẽ là vợ chồng, tương lai mình sẽ có đứa con thơ ngoan hiền. Từ nay anh hứa cày bừa dành dụm để lo hạnh phúc ta sau này.
cung gốc hai cung đợt rồi năm cung tuần quan còn cái của bà cũng giáo liền bây giờ ha là ba tuổi bây giờ đây là ngày tháng tốt. Giờ này cái lễ nó đã xong là cái lễ nó rồi.
sau khi hai bên gia đình và hai bên thông gia bằng ước, cái này cũng hai lời có cử cách đây bao lâu hai bên thông gia ước và sau đó tôi đây không nhớ sách này thôi tôi góp hai chữ xin phép quý tộc. Chiều nay là cái ngày đại quyết của hai đứa cháu. Chiều nay có hai đứa cháu. Còn cái lễ của nhà trai thì cái này hai bên tham gia một ngày gần đây hai đứa cháu với nhau. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp,
xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đôi tay cứ mãi cố gắng cạnh bên bao khó khăn, mặc cho dương sang cầu sẽ để thân nhớ. Như lâu nhà cũng không khóc, không khóc một phụ nhục thân trai. Đời đâu phải trong thiên tài xứng vui được hoài. Công danh chưa thành công, chẳng bước thôi ta cố lên. Qua đã đến chai đu rồi, vì thì không đến. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Cười
trời xa, con người sang nắng chiều mưa, thương anh sao tôi không lời. Nhưng lòng em mỗi anh thôi, gái hiền ngoan không nói hai lời. Không thiệt những lời xa hoa, cũng không bao đồng chuyện người ta. Ruộng xa nắng cho anh cài, nước mắt ngọt dần đến tận tai. Em thì chẳng có gì đâu, có em đây chỉ có chân thành. Sang giàu em chẳng cần đâu, chỉ chờ anh qua rước cô dâu. Mâm rượu mâm tròn mâm yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về.
xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn. Chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai. Nhậu tới sáng xong mình đi tán hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Yeah. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh, em hứa chung tình bằng lòng em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
em theo anh về miền Tây, nơi đây hai mùa mưa nắng, thứ sau chúng quê yên bình, giọt phù sa đắp dung ân tình, ngọt ngào hương thơm lúa non, bao ngày núi ta lớn khôn, một đời bên nhau sắc son, câu chung thủy trăm năm vẹn tròn, hương rồi thì cưới thôi, hiệp hồng ta có đôi, cậu xanh trâu thắm hai đứa tay nắm tay đang trọn đời, giao bồi mình hết ly, một lời xin khắc ghi. Tương lai ngày sau chăm lo cho em đẹp lòng như ý, trồng sang đám cưới, anh em hoa hàng đông vui, mong cho tụi mình đến đôi trăm năm hạnh phúc muôn đời, một lòng thề nguyện gắn bó, trăng long đầu bạc kêu sơn, từ giờ về sau anh đây đã có em kề bên. Bác thang lên hỏi ông trời, lỡ thương anh quá ngỏ lời được không? Ông trời kêu có thương thì nói, chứ đêm nằm gối tương tư nặng lòng. Anh là trai miền Tây thật là chất phác, đêm niên nghiêm túc đâu có bê tha. Nhưng hôm nay trời trăng thanh gió mát, ngân nghe dài câu hát tâm tình đời ta. Ừ thì thôi em nói ra hết anh ơi. Trời từ lâu em kết anh rồi. Dù ngày mai sương gió giang khó, xin hứa sẽ mãi chăm lo. Thế giới đổi thay nhưng trái tim thề nguyện không đổi. Hương rồi thì cưới thôi, hiệp hồng ta có đôi. Cậu xanh trâu thắm hai đứa tay nắm tay đang trọn đời. Giao bồi mình hết ly, một lời xin khắc ghi. Tương lai ngày sau chăm lo cho em đẹp lòng như ý. Cho cô khát xa bay, cho niềm
ok. Dành cho không, dành cho không hả? Ok, lai xô, lai xô. Lai xô, lai xô. Cái này là liên khúc, cha. Cái này là liên khúc. Khúc có anh trang rồi mất đi em. Cho con bài nó. Anh đi, xin anh nãy. Anh nãy. Vô cái nữa. Vô. Một, lại, một. Thank you.
còn uống quán đồ ngày xưa hai đại quân. Uống cho đại quân. Đại quân ơi, đồ quán nghèo nhưng nồng nàn. Để xin cân cẩn tay lăng mày tri kỷ, anh mượn chiến vụ ngày xưa cho trọn vẹn. Đau là tất cả quên nhau. Nằm anh em mỗi
đưa về đã lên xe là cùng một hương nổ mây lên ta một dạ tung phong trước một thuyền kia có tiếng cầu. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng,
cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta xanh duyên vợ chồng, hứa trăm năm ta nghĩa nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau xanh đôi trai tài gái sắc, có ai xanh bằng. Ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đắm thắm. Có ai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Lòng mong chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra.